Chào mọi người, mình đang đứng trong phần khuôn viên phía trước của bảo tàng chiến thắng B-52 nhé. Hôm nay sẽ cùng mọi người xem khám phá xong trong cái bảo tàng này nó có cái gì đặc biệt nhé. Ngay ở phía trước bảo tàng đó là một cái đống phế liệu. Đây chính là phế liệu của một chiếc máy bay ném bom B-52 của không quân Mỹ. Tôi đang đứng ở phần cái đầu cánh ở bên trái của chiếc máy bay này, bởi vì nó bị bắn rơi lên tất cả những cái phần toàn vẹn của nó thì còn không còn nữa, có thể người ta không thu được lại về, và đây là tất cả những cái thứ mà tàn tích còn lại của một chiếc B-52 được quy tụ về đây. Thì nhìn ở bên ngoài này thì đây chúng ta có thể hơi hình dung ra, còn nếu mà nhìn ở bên ngoài ở một góc vì nó kích thước của máy bay là quá lớn nên nhìn nó chỉ như một đống phế liệu thôi, nhưng mà các nhân viên ở đây người ta đã cố gắng sắp xếp nó theo từng bộ phận. Ví dụ như phần động cơ thì họ sắp xếp ở phần phía trước và bên dưới của cái cánh để cho người ta dễ hình dung. Đây chính là một chiếc máy bay ném bom B-52 biểu tượng của siêu cường Mỹ trong những năm 1950. Đây, tôi đang đứng ngay gần cái phần động cơ đây. Đấy, qua hơn 45 chiến tranh mà cái phần hợp kim của động cơ này nó vẫn còn sáng bóng đây này. Đây là một chiếc máy bay do hãng Boeing của Mỹ chế tạo nhé. Đấy, động cơ này. Mỗi một bên cánh nó có 4 động cơ này. Máy bay này sẽ có tất cả 8 động cơ. Đấy. Đây là phần 4 động cơ của bên cánh trái của máy bay. Đây là phần đầu. Đấy. Tôi di chuyển sang bên này nha. Đấy, cho mọi người chưa bao giờ có cơ hội được xem thì có thể dễ hình dung ra. Xem ở ngoài thực tế thì nó to lớn lắm. Đây là máy bay ném bom hạng nặng. Tí nữa tôi tìm hiểu xem là cái máy bay này nó bị bắn rơi khi nào nhá. Đấy. Toàn cảnh nhá. Theo tìm hiểu của tôi, đây chính là xác của chiếc máy bay ném bom B-52 của không quân Mỹ bị quân đội ta bắn rơi trên bầu trời Hà Nội trong cuộc tập kích đường không chiến lược của Hoa Kỳ vào miền Bắc Việt Nam vào tháng 12 năm 1972. Thì trong 12 ngày đêm, Mỹ đã thả hơn 36.000 tấn bom, tức là tổng khối lượng nó vượt toàn bộ thời kỳ chiến tranh từ năm 1969 đến năm 1971, và là một trong những cái cuộc tập kích có cường độ cao nhất trong các cuộc chiến tranh. B-52 hay còn gọi là B-52 Stratofortress là loại máy bay ném bom chiến lược phản lực lớn nhất của không quân Mỹ sử dụng trong những năm 1950, bắt đầu từ năm 1955 ấy. Đây là cái loại máy bay do hãng Boeing của Mỹ chế tạo, và nó được chế tạo ra để thay thế cho các máy bay dòng Convair B-36 và B-47. Máy bay B-52 này là do hãng Boeing chế tạo bắt đầu từ năm 1954. Ta có thể tìm hiểu được những cái thông số cơ bản của chiếc máy bay ném bom B-52 ở trên cái bảng là người ta đã để sẵn ở đây nhá. Đây, sải cánh của nó đã là 56,39 m này, có diện tích cánh là 371,6 m này, chiều dài toàn bộ thân là 49 m này, chiều cao toàn bộ là 12 m này. Trọng lượng cất cánh tối đa là 221.350 kg. Trọng lượng rỗng là 77.200 kg. Tốc độ bay tối đa của nó là 957 km/h này. Tốc độ hành trình
là 819 km/h, khả năng tiếp cận tầm thấp độ cao từ 405 m đến 420 m, là từ tốc độ từ 652 đến 667 m. Đây là cái km/h, xin lỗi nhé. Đây là cái tốc độ mà nó dễ bị tổn thương nhất, đặc biệt là với khi vấp phải cái hỏa lực phòng không dày đặc của lực lượng đối địch. Kíp lái của nó gồm 6 người, tầm hoạt động tối đa là của loại B52G là 12.070 km, tầm hoạt động tối đa của loại B52H là 16.000 km, tầm hoạt động có tiếp dầu là 20.120 km. Đây, người ta cũng rất là chu đáo khi dẫn nguồn này từ tạp chí Gen vô cùng danh tiếng của Mỹ này. Của Anh nhé, tạp chí Gen này, cái phần chuyên về máy bay ấy, trích dẫn năm 90 và 91 nha. Đấy là những cái thông số cơ bản các bạn nhé. Đây là một số những cái quả bom vỏ quả bom nhé, mà người ta đã thu thập lại được. Đây là rất ít, vì cái máy bay này riêng một mình nó mang hết cỡ, có thể để mang đến 30 tấn bom. Tức là nếu mà trung bình một quả bom, một quả bom có nặng khoảng 100 cân ấy, thì nó có thể mang đến 300 quả bom như này. Và cái diện tích của nó, của một cái máy bay này, nó oanh tạc, nó có thể tấn công các mục tiêu trong vòng khoảng 2,5 km. Và đa số các loại bom thời kỳ này là bom trọng lực thôi, tức là rơi tự do đấy. Nhưng mà trước khi nó thả bom thì nó cũng nhận cái tọa độ từ các loại phương tiện tình báo trinh sát, chẳng hạn như là cái máy bay U2 sáo đen Blackbird, mà từng cái này thì các bạn có thể tìm hiểu thêm nhé, có thể search từ máy bay ném bom U2 ấy. Như là có biệt danh gì là tôi nhớ không nhầm là cái bà đầm già, hay là Blackbird, con sáo đen đấy. Đấy, những quả bom khủng khiếp luôn, to. Máy bay ném bom B52 thì nó là máy bay ném bom chiến lược hạng nặng, nên là nó có khả năng mang cả vũ khí thông thường lẫn vũ khí hạt nhân. Còn ngay cho đến bây giờ thì quân đội Mỹ người ta cũng vẫn sử dụng loại máy bay này, chỉ có khác một cái là các hệ thống điện tử hàng không ấy, và điều khiển vũ khí thì cũng như là vũ khí trang bị thì nó hiện đại hơn thôi. Còn phần khung này và tất cả những cái gì cơ bản của máy bay B52 thì người ta không thay đổi. Tất nhiên là phần động cơ thì người ta cũng cải tiến và nâng cấp rất là nhiều. Đấy. Gần đây nhất thì có một cái thông tin nhưng mà Bộ Quốc phòng Mỹ vẫn chưa xác nhận, đấy là việc cách đây khoảng một tuần ấy thì lực lượng Taliban ở Afghanistan họ tuyên bố là họ bắn rơi một chiếc máy bay ném bom B52 của Mỹ khi cái máy bay này vừa cất cánh tại một cái căn cứ quân sự. Nhưng mà thông tin này thì chưa được kiểm chứng, và tôi theo dõi báo chí thì cũng không thấy Bộ Ngoại giao, Bộ Quốc phòng của Mỹ lên tiếng về cái vấn đề này. Máy bay ném bom B52 ấy, thì bây giờ vẫn là một trong 3 nền tảng trụ cột của sức mạnh quân sự Hoa Kỳ. Đó là tên lửa hạt nhân này, tàu ngầm mang đầu đạn hạt nhân này, và không quân chiến lược, tức là máy bay B52 này trong thành phần nó. Ngoài ra thì người ta còn sử dụng, quân đội Mỹ người ta còn sử dụng thêm cái loại máy bay ném bom B1B Lancer ấy. Cái lực lượng không quân chiến lược này được xem là con át chủ bài của các cuộc chiến tranh thông thường mà quân đội Mỹ nó có tham gia. Lần đầu tiên máy bay ném bom B52 tham chiến là tại chiến tranh Việt Nam. Tại đây thì cái con quái vật hàng không này đã thể hiện được sức tàn phá ghê gớm của nó. Trong một phi vụ oanh tạc, máy bay B52 thường đi thành 3 chiếc với nhau. Chưa kể là những cái máy bay tiêm kích đi hộ tống nhá, nó thường bay trụm theo cái đội hình mũi tên ấy, một chiếc bay trước và 2 chiếc bay sau. Ngoài ra thì còn có các đội yểm trợ là các máy bay tiêm kích phản lực chiến đấu.
Bọn này nó thường bay ở cái độ cao từ 9 đến 12 km và ném khoảng gần 100 tấn bom với mật độ dày đặc xuống một khu vực trong bán kính khoảng 2 km vuông. Sức mạnh ghê gớm của nó. Không quân Mỹ đã sử dụng máy bay B-52 để ném bom giải thảm dọn đường, ném bom tạo bãi đáp đổ quân cho các cuộc hành quân của kỵ binh bay này. Thường để đánh vào các khu nghi ngờ tập trung quân và các khu hậu cần kho tàng của quân đội Việt Nam ấy, mà đặc biệt là lực lượng giải phóng quân giải phóng miền Nam ấy. Tuy nhiên thì trong chiến tranh Việt Nam, B-52 cũng là máy bay ném bom hạng nặng của Mỹ lần đầu tiên bị bắn hạ bằng tên lửa phòng không SAM-2, cũng là viết tắt của cái cụm từ Surface to Air Missile 2 do Liên Xô cung cấp. B-52 cũng bị các loại vũ khí khác này tấn công và tiêu diệt. Trong đó thì có các máy bay MiG-21. Chúng ta học lịch sử cũng biết rồi đấy. Các anh hùng phi công của Việt Nam, ví dụ như là ông Vũ Đình Dạng này, Phạm Xuân Thiều này, Phạm Tuân này, đã điều khiển những cái máy bay MiG do Liên Xô cung cấp này bắn rơi các máy bay B-52. Ngoài ra thì máy bay này ngoài tên lửa SAM, máy bay MiG-21 thì các máy bay B-52 của Mỹ cũng dính đòn rất là nhiều khi dính phải lưới lửa phòng không, đặc biệt là các loại pháo cao xạ cũng do Liên Xô viện trợ. Vậy thì không biết là trong chiến tranh Việt Nam thì Mỹ đã tổn thất bao nhiêu cái loại máy bay ném bom B-52 này. Thì tôi cũng tìm hiểu thì sau khi kết thúc chiến tranh Việt Nam sau năm 75 thì báo chí Việt Nam, báo chí chính thống thì có đưa tin là quân đội Việt Nam đã bắn rơi tổng cộng 34 chiếc B-52 của quân đội Mỹ. Tuy nhiên thì cái theo tôi thì theo cá nhân tôi thì cái thông tin này có lẽ là lúc đấy báo chí Việt Nam có thể dựa vào cái thông tin mà bộ đội Việt Nam cung cấp, đặc biệt là những cái lần bắn rơi máy bay ném bom B-52 hoặc cả các máy bay khác. Còn nó cũng có một số có thể người ta cũng kết hợp với các nguồn tin tình báo, đặc biệt là tin mà từ những thông cáo về tổn thất B-52 của quân đội Mỹ. Những quân đội Mỹ họ cũng lúc đấy họ cũng thông báo là họ đã tổn thất tổng cộng khoảng hơn 30 chiếc máy bay B-52. Sau này thì có cụ thể hơn một chút. Thì trong một bài báo cách đây vài năm của báo Quân đội Nhân dân thì báo Quân đội Nhân dân của Việt Nam thì có đưa tin là ở Việt Nam bắn rơi tổng cộng 23 máy bay ném bom B-52. Đấy là thông tin mới nhất mà cập nhật nhất từ các tờ báo chính thống của Việt Nam ấy. Thì tôi là người Việt Nam thì tôi có thể là tôi tin cái con số này vì nó khá khớp với cái con số 17 chiếc máy bay ném bom B-52 của Mỹ mà Mỹ đã tuyên bố bị bắn rơi trong quá trình chiến đấu ở Việt Nam. Thì về người Mỹ họ nói như vậy, thì còn phía ta thì gọi là họ sử dụng B-52 vào mục đích bắn phá miền Bắc. Mỹ từng tuyên bố là đưa Việt Nam về thời kỳ đồ đá. Trong tổng cả số máy bay ném bom của Mỹ bị tổn thất, đặc biệt loại B-52 này là tổng cộng có 31 chiếc, thì trong đó có 17 chiếc mà họ nói là bị tiêu diệt trong khi tiến hành chiến tranh phá hoại miền Bắc và chống quân giải phóng miền Nam. Còn 12 chiếc thì B-52 cũng loại này thì bị rơi và tổn thất ở trong cái điều kiện phi tác chiến, tức là có thể là do tai nạn. Tổng cộng là có 31 chiếc trong hơn 20 năm chiến tranh Việt Nam, gần 20 năm, gần 20 năm chiến tranh Việt Nam thì họ tổn thất 31 chiếc. Ví dụ như là đấy, con số 23 của Việt Nam cung cấp, còn con số của Mỹ là 17 chiếc thì nó hơi khác nhau một tí, nó lệch nhau một vài số, nhưng mà tôi nghĩ rằng cái con số này là hợp lý. Vì có những cái trường hợp ví dụ như là một chiếc máy bay của ném bom của Mỹ sau khi bắn phá miền Bắc Việt Nam thì
đã bị một quả tên lửa phòng không Sam 2 S-75 ấy, bắn trúng. Trúng ở đây thì tôi không rõ là trúng vào đâu, ở vì thông tin tư liệu người ta cũng không nói được kỹ lắm. Có thể là trúng cánh hoặc là trúng phần đuôi, và hoặc là bị mảnh của cái tên lửa này bắn vào và gây tổn thất nặng. Và cái chiếc máy bay này đã cố gắng bay về sân bay Utapao ở Thái Lan, và khi mà nó vẫn bay được về đến sân bay, nhưng mà khi mà hạ cánh xuống đường băng ấy, thì nó đã bị lao ra khỏi đường băng, thì hỏng quá nặng. Nhưng mà khi lao ra khỏi đường băng ấy thì đâm vào cái bãi mìn của người ta bố trí, quân đội Thái Lan, quân đội Mỹ bố trí để chống du kích Việt Nam ấy, thì đâm vào đấy thì bị nổ tung. Trong cái vụ này thì hình như có duy nhất một phi công sống sót, còn lại 5 người khác là đã thiệt mạng. Đây thì không phải là một chiếc B-52 đầu tiên bị bắn rơi trong chiến tranh Việt Nam. Cái chiếc đầu tiên thì là được người ta ghi nhận vào ngày 18 tháng 6 năm 1965. Khi đó thì khi đang bay trên khu vực Biển Đông ấy, thì có 2 chiếc B-52 mang số hiệu lần lượt là B-52F 570047 và B-52F 570179 thuộc biên chế của phi đội ném bom số 411 của không quân Mỹ. Đây chính là đơn vị máy bay ném bom chiến lược, sau này đổi tên là 320, đã đâm vào nhau trên không. 2 cái máy bay này đâm vào nhau trên không, tôi nhớ không nhầm là như vậy. Tôi đọc tài liệu đấy lâu rồi, tôi cũng không nhớ một cách chính xác lắm. Vụ tai nạn này đã khiến cho 8 trong số 12 nhân viên của phi hành đoàn cũng trên 2 chiếc máy bay ném bom Mỹ thiệt mạng toàn bộ. Và cái chiếc B-52 cuối cùng bị bắn rơi được ghi nhận vào ngày 4 tháng 1 năm 1973. Đó là chiếc B-52 mang số hiệu B-52D 550056. Chiếc này thì bị tên lửa Sam S-75 bắn rơi. Trong vụ này tất cả các phi hành đoàn của chiếc máy bay này, ném bom hạng nặng này của Mỹ đã được giải cứu khi bị rơi xuống biển ở trên vịnh Bắc Bộ. Đấy, máy bay B-52 một thời thì từng được xem là niềm tự hào của các nhân viên công ty Boeing. Bây giờ thì người ta có loại máy bay hiện đại hơn, đó là máy bay tàng hình B-2 Spirit ấy, cũng do hãng này chế tạo, và được xem là loại máy bay ném bom hiện đại nhất. Nhưng mà ông B-52 này vẫn đứng sau này. Các cái chuyên gia kỹ thuật của Boeing ngày xưa, của hãng Boeing ấy, mà bây giờ đã chế tạo rất nhiều những cái B-52, thì đối với người Mỹ thì nó là một niềm tự hào, nhưng mà đối với Việt Nam thì thực ra là nó một con quái vật. Đấy, đặc biệt là đối với những cái nạn nhân trong các vụ ném bom giải thảm ở miền Bắc Việt Nam, đặc biệt là khu vực thủ đô Hà Nội, thì B-52 là một biểu tượng của tội ác. Tuy nhiên thì sau chiến tranh thì cái máy bay này thực ra nói một cách vui vẻ thì, và rất là thực tế, thì nó là một cái nguồn cung cấp nguyên liệu cực kỳ dồi dào cho việc sản xuất những cái đồ gia dụng của Việt Nam. Vì các bạn biết không, đây này, thân của nó làm toàn bằng các loại hợp kim nhôm rất là tốt. Đây, sau 44 năm mà đây, nhôm nó vẫn chắc như thế này mà. Đấy, này không kém gì, thậm chí còn bền và tốt hơn cả những cái nhiên liệu mới bây giờ, cái nguyên liệu mới bây giờ đấy. Khung nhôm kính thì làm sao mà ăn được cái loại nhôm chế tạo máy bay như này. Đấy, nhà tôi thì cũng có một cái lược được chế tạo được rè cả rũa bằng cái nhôm của thân máy bay này, thì bây giờ vẫn còn giữ đấy. Hôm nào tôi sẽ cho các bạn xem. Cái nhôm này còn được ví dụ người ta thu thập được, người ta cho vào nấu xong rồi đúc thành những cái nồi, son, chảo và rất nhiều các loại vật dụng sinh hoạt. Nó rất là bền luôn. Và bây giờ thỉnh thoảng là người ta vẫn còn sưu tập được những cái đồ ví dụ như bình hoa, lọ hoa đấy, lược và một số các vật dụng phổ biến khác làm từ cái nhôm máy bay này.
Các bạn có nhìn thấy gì không? Đây là một trong những cái loại vũ khí mà đã được quân đội Việt Nam sử dụng để bắn rơi máy bay ném bom B-52 của Mỹ. Trong các loại vũ khí này thì trước tiên phải nói là có 3 loại vũ khí chính để dùng để bắn rơi máy bay ném bom B-52, đó là cái máy bay MiG này, máy bay MiG này, và tên lửa phòng không S-75 này, và rất nhiều các loại pháo phòng không. Đầu tiên là chiếc máy bay MiG này. Đấy. Trước tiên là tôi cho mọi người xem cái máy bay này nhá. Đây là 2 quả tên lửa không đối không này ở dưới cánh này. Tôi không biết chính xác nó là loại gì vì tên lửa thì có nhiều loại đấy. Ở dưới thì các bạn có biết cái gì không? Đây không phải là bom nhá, đây là cái thùng dầu phụ đấy. Đây là quả thùng dầu phụ này. Đấy. Thùng dầu phụ này thì có thể cắt làm đôi, ghép vào thành một cái thuyền, trông rất là đẹp. Người Việt Nam thì cũng sử dụng những cái thùng dầu phụ của máy bay F4 của Mỹ để sử dụng để chế thành những cái thuyền rất là đẹp, hoặc là những cái phao nổi trên sông Đà. Các bạn có thể thấy dễ dàng nếu mà đi sông Đà nha. Đây chính là chiếc máy bay MiG-21 số hiệu 5033 của Không quân Việt Nam. Chiếc máy bay này đã được sử dụng để chiến đấu bảo vệ không phận Hà Nội. Riêng một mình nó đã bắn rơi 3 chiếc máy bay F4 của Mỹ năm 71, và nó cũng đã bắn rơi máy bay ném bom B-52, nhưng mà không phải chiếc này, người ta chỉ trưng bày ở đây thôi. Những chiếc MiG mà bắn máy bay B-52 thì người ta trưng bày ở bảo tàng quân đội cơ. Trước mặt tôi là 2 cái bệ phóng tên lửa S-75, một cái là của bệ phóng tên lửa SAM-2 của tiểu đoàn 59, trung đoàn 261 tên lửa phòng không. Đây cũng là đơn vị anh hùng. Đây chính là cái bệ tên lửa mà tôi vừa mới nói đến ấy, đã bắn rơi 4 chiếc nhưng mà nó thuộc trung đoàn này thôi nhé, chứ không phải quả tên lửa này. Nếu mà vào quả tên lửa này thì nó đã không còn nằm đây nữa. Trung đoàn này thì đã bắn rơi chiếc B-52 đầu tiên trong cuộc tập kích của Mỹ vào Hà Nội vào lúc 20 giờ 13 phút ngày 18 tháng 12 năm 1972. Xác chiếc máy bay này đã rơi xuống cánh đồng Chuông ở xã Phủ Lỗ, huyện Sóc Sơn. Một quả tên lửa SAM khác là của tiểu đoàn 72 trung đoàn 285 tên lửa phòng không. Đơn vị này thì cũng đã bắn rơi một chiếc tại chỗ, một chiếc máy bay B-52 của Mỹ vào lúc 23 giờ 05 phút ngày 27 tháng 12 năm 1912. Xác máy bay này bị quả tên lửa của đơn vị này bắn rơi thì đã rơi xuống đường Hoàng Hoa Thám và làng Hoa Ngọc Hà, quận Ba Đình. Bây giờ chúng ta có thể là ra chỗ làng Hoa và có thể chứng kiến cái xác chiếc máy bay này, nhưng mà hôm nay tôi hơi bận một chút nên không đi được. Thông tin một chút cho các bạn. Đây chính là khẩu pháo cao xạ 100mm do tự vệ của khu phố Đống Đa sử dụng tham gia chiến đấu, bắn rơi một chiếc máy bay F8 của Mỹ vào ngày 11 tháng 9 năm 1972. Pháo này cũng do Liên Xô chế tạo và viện trợ. Đấy. Rất to. Đấy. Đấy. Một kíp điều khiển pháo này, khẩu pháo này thì chắc là tôi nghĩ nó cũng phải độ 5-6 người, chưa kể máy kéo và các phương tiện đi cùng. Đấy.
Đây cũng là một khẩu pháo tương tự như cái khẩu 100 ly kia, nhưng mà chỉ có khác là nó nhỏ hơn. Đây, nòng đây, cỡ nòng của nó chỉ bắn đạn là 57 ly. Đây là một trong những khẩu pháo tự vệ cũng của khu phố Ba Đình, sử dụng để chiến đấu bảo vệ vùng trời Hà Nội trong thời gian chiến tranh chống phá hoại của không quân Mỹ. Khẩu pháo cao xạ khác là khẩu của 37 ly, cũng tương tự như kia, chỉ có khác là cỡ nòng và cái kích thước nó nhỏ hơn. Đây là khẩu pháo cao xạ của khu lực lượng tự vệ khu phố Ba Đình. Đấy, họ cũng từng tham gia chiến đấu bảo vệ vùng trời Hà Nội trong thời gian chiến tranh chống Mỹ. Khẩu này thì nhỏ hơn. Đấy, so 3 khẩu kích thước to lớn, to vừa và nhỏ. Đây là súng máy phòng không cỡ nòng 14,5 ly nhá. Đấy, trông rất đẹp. Súng máy này là biên chế của bộ đội đưa cho nhà máy lực lượng tự vệ của nhà máy Phân Lân Văn Điển sử dụng tham gia chiến đấu bắn rơi một chiếc máy bay F4 của không quân Mỹ vào ngày 27 tháng 6 năm 1972 nhé.